Xin chào quý vị đang theo dõi kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con. Rất hân hạnh được đồng hành cùng quý vị trong hành trình chăm sóc sức khỏe sinh sản, một hành trình không chỉ cần sự thấu hiểu mà còn cần được soi sáng bởi kiến thức y khoa chính xác và cập nhật. Nếu đây là lần đầu tiên quý vị ghé thăm kênh, xin hãy nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào, và nếu có thể, hãy ở lại đến cuối video hôm nay để cùng tôi thảo luận, lý giải những thắc mắc xoay quanh một căn bệnh tưởng chừng quen thuộc nhưng lại khiến không ít chị em băn khoăn lo lắng, u xơ tử cung. U xơ tử cung là một trong những bệnh lý phổ biến nhất ở phụ nữ trong độ tuổi sinh sản, đặc biệt là ở nhóm phụ nữ từ 30 đến 50 tuổi. Đây là các khối u lành tính phát triển từ cơ trơn của tử cung. Và mặc dù từ u luôn mang đến cảm giác lo ngại, nhưng điều quan trọng trước tiên cần khẳng định là đa số u xơ tử cung không phải ung thư và nhiều trường hợp không cần can thiệp y tế, chỉ cần theo dõi định kỳ. Tuy nhiên, một số u xơ, tùy vào vị trí, kích thước và tốc độ phát triển, có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng sống, khả năng mang thai và thậm chí làm gián đoạn sinh hoạt hàng ngày của người phụ nữ. Một điều thú vị là cho đến nay, y học vẫn chưa xác định chính xác nguyên nhân gây ra u xơ tử cung. Nhưng chúng ta biết rằng sự phát triển của khối u có liên quan mật thiết đến nội tiết tố nữ, đặc biệt là estrogen và progesterone. Đây là lý do tại sao u xơ thường to lên trong giai đoạn thai kỳ, khi nội tiết tố tăng cao và có xu hướng teo nhỏ lại sau mãn kinh, khi hormone nữ giảm mạnh. Yếu tố di truyền cũng đóng vai trò quan trọng. Nếu mẹ hoặc chị gái từng bị u xơ tử cung, nguy cơ mắc bệnh của bạn cũng sẽ cao hơn so với những người không có tiền sử gia đình. Về mặt biểu hiện, u xơ tử cung có thể lặng lẽ hiện diện trong cơ thể người phụ nữ suốt nhiều năm mà không gây ra bất kỳ triệu chứng nào. Nhưng khi đã có triệu chứng thì thường khá điển hình. Phổ biến nhất là dong kinh, tức ra máu kéo dài hoặc lượng máu kinh ra nhiều bất thường, đôi khi kèm theo máu cục lớn. Bên cạnh đó, người bệnh có thể cảm thấy đau tức vùng bụng dưới, cảm giác nặng nề như có khối gì đó đè nén trong khung chậu, tiểu nhiều, táo bón, đau khi quan hệ tình dục. Đặc biệt, nếu u xơ phát triển gần buồng tử cung, có thể ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng thụ thai hoặc gây sảy thai tái diễn, thai lưu. Chẩn đoán u xơ tử cung hiện nay không còn là điều khó khăn. Chỉ với một cuộc siêu âm bụng hoặc siêu âm đầu giò âm đạo, bác sĩ có thể phát hiện và đánh giá vị trí, số lượng cũng như kích thước khối u. Trong một số trường hợp cần thêm thông tin chi tiết, bác sĩ có thể chỉ định cộng hưởng từ MRI để xác định rõ u xơ nằm trong cơ tử cung, dưới thanh mạc hay dưới niêm mạc tử cung, vì mỗi vị trí sẽ có nguy cơ và cách xử lý khác nhau. Vậy khi nào cần điều trị u xơ tử cung? Không phải cứ có u xơ là cần mổ hay dùng thuốc. Nhiều chị em lo lắng ngay từ khi phát hiện ra khối u, nhưng xin hãy bình tĩnh. Quyết định điều trị phụ thuộc vào kích thước khối u, triệu chứng mà nó gây ra và đặc biệt là nhu cầu sinh sản của người bệnh. Với những u nhỏ, không gây triệu chứng, bác sĩ có thể chỉ cần theo dõi định kỳ 6 tháng một lần. Trong khi đó, những trường hợp u gây dong kinh nặng dẫn đến thiếu máu, đau nhiều, ảnh hưởng đến sinh hoạt hoặc có xu hướng phát triển nhanh thì cần được can thiệp y tế. Về phương pháp điều trị, hiện nay có nhiều lựa chọn linh hoạt và cá thể hóa theo từng người bệnh. Điều trị nội khoa bằng thuốc nội tiết là lựa chọn đầu tay trong nhiều trường hợp, giúp làm giảm kích thước u tạm thời và cải thiện triệu chứng. Một số thuốc như GnRH agonist có thể ức chế hormone nữ, đưa người bệnh vào trạng thái giống mãn kinh tạm thời, nhờ đó khối u teo nhỏ lại. Tuy nhiên, hiệu quả này chỉ kéo dài trong thời gian dùng thuốc và có thể đi kèm với tác dụng phụ như bốc hỏa, khô âm đạo, giảm mật độ xương. Can thiệp phẫu thuật vẫn là lựa chọn quan trọng khi điều trị nội khoa không mang lại hiệu quả hoặc khi người bệnh có chỉ định rõ ràng như u to nhanh, gây biến dạng tử cung hoặc chèn ép các cơ quan lân cận. Phẫu thuật bóc nhân xơ là giải pháp bảo tồn tử cung, phù hợp với phụ nữ còn nhu cầu sinh con. Ngược lại, cắt tử cung toàn phần được xem là giải pháp dứt điểm đối với những người đã đủ con, không còn nhu cầu sinh sản và có u xơ phức tạp, đa nhân xơ hoặc u to vượt ngưỡng an toàn. Ngoài ra, một số phương pháp mới như nút mạch tử cung, đốt u bằng sóng siêu âm hội tụ, MUST cũng đang ngày càng được nghiên cứu và áp dụng tại các trung tâm sản phụ khoa lớn trên thế giới.
đem lại hy vọng điều trị không xâm lấn hiệu quả cho nhiều phụ nữ. Câu hỏi mà rất nhiều chị em gửi về cho chương trình đó là u xơ tử cung có nguy hiểm không? Có biến chứng gì không ạ? Câu trả lời là phần lớn u xơ tử cung lành tính và tiến triển chậm, nhưng nếu không theo dõi cẩn thận, khối u có thể phát triển lớn, gây biến dạng tử cung, chèn ép bàng quang hoặc trực tràng, dẫn đến tiểu khó, táo bón, đau khi quan hệ. Một số trường hợp có thể bị xoắn cuống u, hoại tử khối u hoặc gây chảy máu nặng dẫn đến thiếu máu, mệt mỏi kéo dài. Dù không biến thành ung thư tử cung, nhưng u xơ cần được theo dõi thường xuyên để tránh các biến chứng nặng nề hơn về sau. Một thắc mắc phổ biến khác, tôi đang mang thai thì phát hiện u xơ tử cung, có sao không? Có ảnh hưởng gì đến thai nhi không? Đây là tình huống không hiếm gặp. Khi mang thai, nồng độ hormone tăng cao có thể khiến khối u phát triển nhanh hơn. Tùy theo vị trí và kích thước, u xơ có thể ảnh hưởng đến sự làm tổ, phát triển của thai nhi, gây đau bụng, co tử cung, thậm chí dọa sảy hoặc sinh non. Tuy nhiên, không phải tất cả u xơ đều ảnh hưởng đến thai kỳ. Điều quan trọng là mẹ bầu cần được theo dõi sát bởi bác sĩ chuyên khoa sản, siêu âm định kỳ để đánh giá sự phát triển của cả thai và khối u, từ đó có hướng xử trí phù hợp. Có chị em hỏi, u xơ tử cung có thể điều trị dứt điểm không? Sau khi bóc u xơ có tái phát không? U xơ tử cung có thể được điều trị hiệu quả, nhưng vì bản chất là bệnh chịu ảnh hưởng của nội tiết tố nên vẫn có khả năng tái phát, nhất là khi người bệnh còn trong độ tuổi sinh sản. Sau bóc nhân xơ, nếu còn nhu cầu sinh con, chị em vẫn có thể mang thai bình thường. Tuy nhiên, cần lưu ý khám định kỳ và kiểm soát nội tiết tốt, tránh để khối u mới hình thành và phát triển lại. Việc lựa chọn phương pháp điều trị dứt điểm như cắt tử cung chỉ được xem xét khi người bệnh không còn nhu cầu sinh sản hoặc đã có biến chứng nặng. Một câu hỏi tế nhị nhưng rất thực tế, bị u xơ tử cung có nên quan hệ tình dục không? Có ảnh hưởng gì không? Nếu khối u nhỏ, không gây đau hoặc biến chứng, chị em vẫn có thể quan hệ tình dục bình thường. Tuy nhiên, trong một số trường hợp, u xơ nằm ở vị trí gây đau khi giao hợp hoặc có chảy máu bất thường, thì nên trao đổi với bác sĩ để được hướng dẫn cụ thể. Đôi khi việc tạm ngưng quan hệ trong một thời gian ngắn hoặc lựa chọn tư thế phù hợp cũng giúp giảm cảm giác khó chịu và bảo vệ sức khỏe sinh sản. Một thắc mắc khá thường gặp nữa, có thể dùng thảo dược, thuốc nam hoặc ăn uống để làm teo u xơ không? Đây là câu hỏi thể hiện mong muốn chữa lành bằng phương pháp tự nhiên, rất đáng trân trọng. Tuy nhiên, đến nay, chưa có nghiên cứu y học nào chứng minh hiệu quả rõ ràng của thuốc nam hay chế độ ăn đơn thuần trong việc làm teo hoặc điều trị u xơ tử cung. Chế độ ăn uống lành mạnh, ít chất béo, nhiều rau xanh, trái cây và giữ cân nặng ổn định có thể giúp điều hòa nội tiết, giảm nguy cơ phát triển u xơ. Nhưng nếu khối u đã to hoặc có triệu chứng rõ rệt thì vẫn cần điều trị y khoa chuyên sâu. Điều quan trọng là hãy tránh tự ý dùng các bài thuốc truyền miệng không rõ nguồn gốc vì có thể gây hại gan, thận và ảnh hưởng xấu đến sức khỏe sinh sản. Và cuối cùng, một nỗi lo rất nhân văn, nếu phải cắt tử cung vì u xơ thì có ảnh hưởng gì đến nội tiết, nữ tính hay đời sống vợ chồng không? Khi chỉ cắt tử cung mà vẫn giữ buồng trứng, nội tiết của người phụ nữ không bị ảnh hưởng nhiều. Chị em vẫn có thể cảm nhận được cảm xúc, duy trì ham muốn và sinh hoạt vợ chồng bình thường. Tuy nhiên, vì tử cung cũng góp phần tạo khoái cảm, nên sau phẫu thuật có thể cần thời gian để cơ thể thích nghi và đôi khi cần sự đồng hành tâm lý từ người bạn đời. Điều quan trọng là nên chia sẻ cảm xúc, đừng giấu lo lắng trong lòng và hãy tìm đến bác sĩ chuyên khoa để được tư vấn cụ thể nếu cần. Và cuối cùng, xin được chia sẻ một thông điệp nhẹ nhàng nhưng thiết tha, u xơ tử cung là căn bệnh lành tính, nhưng không nên xem nhẹ. Sự chủ động theo dõi sức khỏe, khám phụ khoa định kỳ mỗi 6 đến 12 tháng một lần sẽ giúp phát hiện sớm và theo dõi kịp thời mọi bất thường trong cơ thể. Đừng đợi đến khi triệu chứng trở nên rầm rộ mới đi khám. Sức khỏe sinh sản là nền tảng của hạnh phúc gia đình, là tài sản quý báu mà mỗi người phụ nữ xứng đáng được bảo vệ bằng tình yêu thương và tri thức y khoa đúng đắn. Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video. Nếu thấy nội dung hữu ích, xin hãy để lại một lượt thích, chia sẻ cho người thân.
Và đừng quên đăng ký kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con để tiếp tục nhận những kiến thức chuẩn y khoa được truyền tải bằng trái tim của người thầy thuốc. Và nếu quý vị có câu hỏi, xin hãy để lại trong phần bình luận bên dưới, tôi sẽ chọn lọc và dành thời gian giải đáp trong những video tiếp theo. Chúc quý vị luôn khỏe mạnh, an yên và luôn lắng nghe cơ thể mình bằng cả sự dịu dàng và thấu hiểu.